Kênh Thị Loan miền Tây xin kính chào cô chú, anh chị và các bạn. Video hôm nay mình xin chia sẻ kinh nghiệm và kỹ thuật trồng dưa hấu trong chậu trên sân thượng đơn giản và hiệu quả nhất. Thời gian sinh trưởng cây dưa hấu là tầm 55 đến 60 ngày, tùy theo giống cũng như là tùy theo cách chăm của mỗi người mà thời gian thu hoạch có thể chênh lệch nhau tầm 5 đến 10 ngày. Mùa vụ thích hợp để trồng cây dưa hấu là vụ hè và vụ thu đông hay còn gọi là vụ đông xuân. Mùa mưa thì mình cũng có thể trồng dưa hấu được nhưng phải phòng bệnh thường xuyên hơn. Và mình cũng đang trồng dưa hấu vào mùa mưa. Nếu như mọi người vẫn thích trồng cây dưa hấu vào mùa mưa thì mọi người cố gắng quản lý hết những bệnh thường gặp trên cây dưa hấu thì mình có thể trồng được cây dưa hấu quanh năm nha. Để không bỏ lỡ những video mới thì mọi người nhớ nhấn nút đăng ký kênh miễn phí tại đây. Nhấn rung chuông bật thông báo lên để khi mình ra video mới thì mọi người là người đầu tiên xem video nha. Rồi giờ mình sẽ bắt đầu vào nội dung của video hôm nay. Đây là cái chậu đất trước đó mình đã trồng cà chua bạch tuộc. Bây giờ mình muốn lấy cái chậu đất này để trồng dưa thì trước khi trồng dưa mình phải xử lý đất cho sạch mầm bệnh. Cái nền đất nào mà đã trồng dưa hay là đã trồng cà rồi mà mình muốn lấy để trồng rau thì mình xử lý đơn giản thôi. Mà đất trồng dưa mình xử lý để trồng cà, hoặc là đất trồng cà mình xử lý để trồng dưa thì mọi người phải xử lý thật là kỹ. Vì cây cà nó nhiều bệnh mà cây dưa nó cũng nhiều bệnh nữa. Sau khi mình nhổ cây cà chua lên rồi thì mình nhặt hết rễ cây cà chua ra, rồi mình xới trộn cho đều lên, rồi mình sẽ múc bớt đất cũ ra để mình có chỗ cho thêm phân mới vào. Phân để trồng dưa hấu hôm nay thì mình dùng phân trùng quế và phân rác tự ủ. Phân trùng quế thì nhà sản xuất đã xử lý sạch mầm bệnh rồi, rác mình cũng đã xử lý qua nấm Trichoderma rồi, cho nên mình chỉ xử lý cái nền đất này thôi. Còn đây là bao vôi mình dùng để xử lý đất cho sạch mầm bệnh. Vôi để xử lý đất thì mọi người chọn cái bao vôi nào mà trên bao bì nó có ghi chữ là vôi nung dạng bột, hoặc là vôi xay nóng, hoặc là vôi CaO. Và khi mọi người đi mua vôi mà trên bao bì nó không ghi chữ vôi xay nóng, nó cũng không ghi chữ vôi nung luôn, mà mọi người thấy có chữ CaO màu đỏ phía trên nè. CaO là công thức của vôi nung đó mọi người. Có chữ CaO là được nha. Và phía dưới cái chữ CaO đó có ghi chữ hàm lượng nè. Hàm lượng CaO lớn hơn hoặc bằng 85% trở lên là được nha, hoặc là CaO 100% là càng tốt. Có một lưu ý rất quan trọng là khi mọi người đi mua vôi về để sát khuẩn, để khử trùng cho đất thì mọi người hay nhầm lẫn sang một loại vôi khác. Khi mình đi mua vôi về để xử lý mầm bệnh trong đất, để sát trùng đất thì mọi người nhìn trên bao bì cái công thức của vôi là CaO thì đó là đúng là cái loại vôi để sát khuẩn cho đất. Còn trên cái bao bì mà nó có công thức là CaOH2 thì vôi đó không có tính chất sát khuẩn, mà vôi đó dùng để hạ phèn và nâng cao pH trong đất. Đặc tính của vôi CaO là tỏa nhiệt và háo nước. Sau khi mình rắc vôi trực tiếp lên trên cái nền đất thì vôi sẽ tiếp xúc với nấm bệnh và vi khuẩn đang có trong đất. Vôi sẽ hút nước trên chính những con nấm bệnh và vi khuẩn đó, làm chúng bị mất nước và chết đi. Còn vôi có công thức CaOH2 thì không có tính tỏa nhiệt và háo nước, cho nên không có tác dụng diệt khuẩn và trừ nấm. Cái chậu mình đang trộn đất đây là cái bồn nước có dung tích 500 lít, mình cắt đôi ra, mỗi cái bồn vậy là có dung tích 250 lít. Thì mình sẽ cho vôi vào đây là 3 lần, mỗi lần khoảng 4 tới 5 nắm tay vôi. Cứ mỗi lần thì mình cho một lớp vôi vậy, mình trộn đều lên. Sau khi trộn đều lên rồi mình mới cho tiếp một lớp vôi khác, mình cứ cho 3 lần như vậy là xong. Và khi mình sử dụng vôi nung để xử lý đất thì vôi nung cũng có ưu và nhược điểm của nó. Ưu điểm của vôi nung sẽ giúp mình diệt sạch nấm bệnh trong đất, bổ sung canxi cho đất và làm tăng độ pH trong đất lên. Và nhược điểm của vôi để lại sau khi mà mình rắc vôi vào trong đất, nếu như mình rắc nhiều quá thì đất sẽ bị chai. Và khi cái vôi nó diệt được nấm bệnh trong đất thì nó cũng sẽ giết luôn trùng đất và những vi sinh vật đang có lợi trong đất. Cho nên khi dùng vôi thì mọi người dùng cho đúng nha, dùng ít quá thì không có tính sát khuẩn, còn khi dùng nhiều quá thì cái nền đất của mình rất dễ bị chai. Có một lưu ý rất quan trọng là trước khi mình rắc vôi nung vào trong đất thì cái nền đất của mình phải có độ ẩm y như đất của mình nhìn nè. Nếu như cái nền đất của mình nó quá khô thì ngày hôm qua mình tưới sơ qua đi, để sáng mai mình rắc vôi bột vào thì cái nền đất mình nó hơi ẩm. Vì vôi nung này nó gặp nước nó mới sinh nhiệt được nha. Khi mà cái nền đất mình có độ ẩm mình rắc vôi vô thì cái nền đất mình nó nóng hừng hực lên. Còn cái đất khô quá thì vôi nung nó không phát huy hết tác dụng của nó nha mọi người. Rồi sau khi mình trộn vôi hòa quyện vào trong đất rồi thì mình sẽ lấy bao ni lông mình đậy lại nè.
Mình đậy làm sao mà cho cái hơi nóng nó hầm hơi bên trong để nó diệt hết mầm bệnh và trứng vi khuẩn nấm bệnh đang có trong đất nha. Và mình sẽ đậy lại, mình ủ vôi với đất ở đây tầm 1 tuần. Rồi đất sau khi mình ủ với vôi được 1 tuần rồi đó, thì bây giờ mình sẽ mở bao ni lông ra và mình cho phân trùng quế và rác nhà bếp vào để trộn lên và tiến hành trồng cây vào luôn. Hôm nay thì mình sử dụng phân trùng quế nguyên chất của thương hiệu S-Farm. Sản phẩm của công ty này thì uy tín chất lượng quá rồi. Mọi người làm vườn sân thượng chắc ai cũng biết sản phẩm này rồi hen. Vườn nhà mọi người mà ít đất quá hoặc là không mua được đất thịt giống như vườn nhà mình thì mọi người dùng nhiều phân trùng quế vô. Như cái bồn này mình dùng 1 bao thì mọi người dùng 2 bao. Phân trùng quế mọi người dùng nhiều thì tốt cây thôi chứ không ảnh hưởng gì hết. Khi mọi người trộn đất hay là mọi người làm phân bón cho cây mà mọi người dùng được cái phân trùng quế nguyên chất thì cây nó phát triển tốt lắm mọi người ơi. Rồi tiếp theo mình sẽ cho rác nhà bếp vào. Trong rác nhà bếp này thì trước đó mình có ủ đầu cá, xương cá, vỏ tôm, vỏ trứng, bã đậu nành, rất nhiều rác nhà bếp và lá cây khô. Và nếu như đất vườn nhà bạn nó không được tơi xốp thì mình có thể cho thêm trấu hung nè, vỏ đậu hoặc là mùng dừa. Tiếp theo thì mình chia sẻ mọi người cách ươm hạt dưa hấu. Cái loại dưa hấu mình đang trồng hôm nay có tên là hắc mỹ nhân. Và đây là gói hạt giống chiết lẻ cho nên nó không có hình ảnh gì hết. Cái gói hạt giống của công ty thì nó tới 500 hạt là mọi người. Người bán người ta chiết lẻ ra vậy nè cho mình dễ mua. Cái gói này mình mua 30 hạt nè, mình để trồng cả năm luôn. Hạt giống này mình muốn mua bao nhiêu cũng được hết mọi người. Rồi nước để ngâm hạt giống thì mọi người lấy nước 2 sôi 3 lạnh nha. Nước mà mình tắm mình thấy hơi nóng một chút xíu là nước đó đem ngâm hạt giống được đó. Mình ngâm hạt giống bằng nước lạnh cũng được, cây vẫn nảy mầm nhưng nó nảy mầm không có đều, nó không có nảy mầm đồng loạt và nó cũng chậm nảy mầm hơn so với mình dùng nước ấm. Rồi mình sẽ đậy lại và mang vào chỗ không có nắng, mình ngâm ở đây khoảng 4 tiếng hoặc là ngâm qua đêm cũng được. Hạt giống sau khi mình ngâm được qua đêm rồi thì mình sẽ đổ ra giấy để ủ hạt. Mình lấy khoảng 5-6 miếng giấy vệ sinh rồi mình xếp lại một lớp dày nè, mình cho hạt vào chính giữa. Rồi mình gói lại, mình gói sao cho hạt nằm ở giữa giấy bao xung quanh để giấy giữ ẩm cho hạt nhanh nảy mầm. Rồi trong giấy có đọng nước thì mọi người vắt bỏ bớt đi. Mình vắt bỏ khoảng 80%, mình giữ lại 20% thôi. Mình giữ làm sao cho giấy nó có độ ẩm là được rồi, đừng có cho ướt nha, ướt thì hạt giống của mình rất dễ bị úng. Rồi cái cục giấy ươm này mọi người cho vào bao ni lông cột kín lại hoặc là cho vào hộp đậy nắp kín lại ủ trong khoảng thời gian 2 ngày. Rồi khi ủ thì mọi người để chỗ không có nắng, không có gió, mình để nhiệt độ phòng trong nhà là được rồi. Và trong suốt quá trình ủ mọi người đừng có để cho cái giấy ươm nó bị quá ướt hoặc là quá khô. Rồi sau khi mình ủ hạt giống trong giấy ươm được 2 ngày, bây giờ mình mở ra thì mình thấy hạt giống đã nứt nanh và nhú mầm trắng. Hạt giống mà nó nhú mầm trắng một tí xíu như nè thì mình bắt đầu cho vào giá thể ươm được rồi. Để làm giá thể ươm hạt thì mình sử dụng đây là 50% mùng dừa đã qua xử lý. Mình trộn chung với 50% phân trùng quế. Phân trùng quế này thì mình cũng sử dụng của hãng S-Farm luôn nha. Mùng dừa này nhà mình tự làm nên không có bao bì cho mọi người xem. Khi mọi người đi mua mùng dừa về trộn đất hay là để trộn giá thể ươm hạt thì mọi người chọn cái loại đã qua xử lý. Trên bao bì có chữ đã qua xử lý thì mua, còn cái bao bì nào không có chữ đã qua xử lý thì không mua. Mùng dừa mà chưa qua xử lý chát thì mọi người ươm hạt hay là trồng cây gì cũng không được hết nha. Ly ươm thì mọi người dùng loại nào cũng được, chọn loại hơi to một chút xíu để cho cây đủ đất ăn. Và cái ly ươm phải có đục lỗ thoát nước như vậy. Rồi tiếp theo mình sẽ cho giá thể vào ly ươm, mình cho khoảng 7 phần giá thể thôi, đừng cho đầy quá, khi mình tưới nước nó sẽ bị tràn giá thể ra ngoài. Và cái chậu để đựng những cái ly ươm hạt này thì mọi người cũng phải đục lỗ thoát nước và có lưới lọc như vậy. Lỡ ban đêm ban hôm mà mình có để cái ly ươm, có để cây con ngoài mưa thì nước mưa nó cũng không đọng lại làm chết cây con của mình nha. Và mỗi cái ly ươm vậy thì mọi người chỉ ươm 1 hạt thôi. Mình ươm 1 hạt như vậy thì cây con khi mà nó lớn lên bộ rễ nó riêng biệt. Nếu như một ly ươm và mọi người ươm 2 hạt thì bộ rễ nó lớn lên nó sẽ bị dính chùm lại, rất là khó tách ra nha. Rồi sau khi ươm xong thì mình sẽ đem cái ly ươm này vào trong chỗ mát, không có nắng hoặc là bóng râm mình để.
Và nếu như vườn có chim chuột thì mình sẽ dùng cái lưới sắt này để đậy lại nè. Và khi mình cho cái lưới sắt này lên mình đậy thì mình đừng có đậy sát cái mặt ly ươm quá. Vì khi cây ươm nảy mầm nó sẽ chui qua cái lưới này nha mọi người. Chim nó sẽ thò mỏ vô, nó mổ được cái lá mầm nha. Mình để cho nó cách xa ra một chút xíu. Rồi khi thấy cây nảy mầm nhú một chút xíu màu xanh lên mặt đất thì mình sẽ bắt đầu đem cây mầm ra nắng để luôn, nắng nhiều luôn nha mọi người. Rồi khi cây con được khoảng 2 lá thật thì mình tiến hành trồng cây con vào trong chậu lớn. 2 lá thật là 2 cái lá phía trên, còn 2 lá phía dưới là 2 lá mầm. Trong suốt quá trình chăm sóc cây con thì mình chỉ tưới nước thôi, không tưới phân gì hết. Ở giai đoạn này cây con phát triển tốt là nhờ trong giá thể mình đã cho phân trùng quế rồi. Cho nên ở cái giai đoạn cây con này mọi người không cần bón thêm bất cứ loại phân nào nữa nghe. Rồi giờ mình tiến hành trồng cây con vào trong bồn lớn. Cái bồn này có dung tích là 250 lít, có chiều dài khoảng 1 m, chiều ngang khoảng 70 cm và có chiều sâu khoảng 30 cm. Thì mình sẽ trồng vào đây là 9 cây dưa hấu. Và cái bồn trồng dưa hấu thì mình phải đục lỗ thoát nước tốt nha. Cái bồn này mình có đục 4 lỗ thoát nước rồi. Và khi mọi người trồng cây dưa hấu con xuống đất thì mọi người cho cái mặt đất nó bằng cái mặt giá thể thôi, hoặc là nó cao hơn chút xíu thôi, chứ đừng có cho đất nó chạm tới cái lá mầm hoặc là cao hơn cái lá mầm nha. Cái bồn này mình trồng 9 cây vậy được rồi nè, nhưng mà ở đây mình có dư mấy cây mình chưa có chỗ trồng, mình sẽ trồng tạm vào đây nha. Khi nào có chỗ thì mình sẽ bứng ra, chứ cái bồn này mà mình trồng 11 cây vậy là không được nha mọi người. Khi tách cây con từ bầu ươm ra chậu lớn thì mọi người nên làm vào buổi chiều. Vì sao? Khi mình trồng xong qua một đêm dài không có nắng thì cây con nó đỡ bị mất sức hơn. Và nếu như mọi người trồng cây con vào buổi sáng sau khi trồng xong mà có nắng thì mọi người chịu khó che nắng cho cây một ngày đầu nha. Tiếp theo thì mình sẽ cắm cọc để cho cây dưa hấu có chỗ bò lên giàn. Cắm cọc này thì mọi người có thể làm trước khi trồng cây con vào, chứ sau khi trồng cây con vào mình cắm thì cây dưa hấu cũng dễ bị đứt rễ. Cọc làm giàn thì mình cắm xa gốc dưa ra, xa khoảng tầm nửa gang tay mình cắm làm sao mà đừng đứt rễ dưa là được. Từ hôm mình trồng cây dưa hấu tới nay thì mình chưa bón phân gì hết, vì trong cái nền đất mình nó có nhiều chất dinh dưỡng rồi, mình thấy cây dưa hấu nó phát triển rất là nhanh nên mình chưa có bón phân gì hết. Nếu như cây dưa hấu nhà mọi người nó chậm lớn quá thì mình sẽ bón phân cho cây để cho cây nhanh lớn nha. Chút xíu nữa thì mình chia sẻ mọi người cách bón phân. Rồi giờ mình sẽ bắt đầu đếm lá dưa và bấm ngọn dưa. Và khi đếm lá dưa thì mình đếm mấy cái lá to thôi, những cái lá nhỏ sát gốc này mình bỏ đi, đừng có tính. Rồi giờ mình sẽ bắt đầu đếm lá dưa nha, đếm lá to thôi nha. 1 nè, 2, 3, 4, 5, 6 lá. Cây dưa này có 6 lá, 5 hay là 6, 7 lá gì cũng được hết nha mọi người. Mình đếm khoảng tầm 5, 6, 7 lá thì mình bấm bỏ cái ngọn đi. Và mục đích mình bấm bỏ ngọn là để cho cây ra nhiều chèo. Như cây này mình bấm bỏ ngọn được 3 ngày thì nó ra được 2 chèo nè. Trên cây dưa hấu mà nó ra được bao nhiêu chèo thì mình cũng chỉ giữ là 2 chèo thôi. Mình chọn 2 cái chèo nào đẹp nhất mình giữ lại, còn cái chèo nào xấu thì mình cắt bỏ đi. Rồi 2 cái chèo này mình sẽ cột vào cọc cho nó bò thẳng lên trên giàn. 2 cái chèo này sau này nó sẽ ra trái và nuôi trái trên 2 cái chèo này nha. Còn cái thân chính chỗ hồi nãy mình bấm bỏ cái ngọn đó thì cái thân chính này bây giờ mình không quan tâm nữa, mình bỏ đi cho nó bò dưới đất luôn. Mình chỉ quan tâm tới 2 cái chèo nuôi trái này thôi. Bây giờ mình sẽ cho 2 cái chèo này nó bò lên trên cọc và mình bắt nhịp cho nó bò lên tới trên giàn luôn nha. Như cây dưa hấu này sau khi mình bấm ngọn nó ra được 3 chèo nè thì mình sẽ cắt bỏ bớt một chèo xấu nha, còn mình giữ lại 2 chèo đẹp. Rồi khi 2 cái chèo mình đã chọn đó nó bò dài ra rồi thì mình sẽ kéo nó lên và cột vào trong cọc. Nó bò dài tới đâu thì mình cột tới đó, khi nào nó bò tới trên giàn thì thôi. Hồi nãy giờ thì mình chưa chia sẻ mọi người cách bón phân và cách phòng bệnh. Bây giờ mình chia sẻ mọi người cách bón phân trước và cách phòng bệnh sau. Rồi để cho cây phát triển nhanh, đậu được nhiều trái và trái dưa được to thì mình có sử dụng thêm phân NPK có hàm lượng là 20, 20, 15. Mình dùng phân NPK này thì mình cũng dùng ít thôi. Mình dùng chủ yếu cho cái cây của mình nó phát triển nhanh và cái trái nó nhanh to và nó đậu được nhiều trái đó. Còn khi mà cây đã đậu được nhiều trái rồi, cái số lượng trái và cái trọng lượng trái nó đúng ý mình mong muốn rồi thì mình sẽ dừng. Cách pha phân NPK này thì mình sẽ dùng 1 gam phân pha với 1 lít nước. Mình dùng nhiều thì cứ nhân số lượng phân lên.
Thường thì cái thùng sơn có dung tích 20 lít thì mình dùng khoảng nửa nắm tay phân. Đây là một dạng phân viên nén tan chậm, trước khi dùng thì mọi người nên ngâm. Thường thì mình sẽ ngâm qua đêm hoặc là mình ngâm trước đó khoảng 1 tiếng. Lúc tưới mà mình thấy phân nó chưa tan hết thì mình lấy tay mình bóp cho phân nó tan hết đi, rồi mình trộn đều lên rồi mình mới tưới cho cây được nha. Đừng có để nguyên hạt phân mà mình tưới vào trong gốc cây như vậy thì cây rất là dễ bị sốc phân chết. Rồi phân NPK với hàm lượng này dùng cho tất cả các giai đoạn của cây luôn, từ lúc cây nhỏ cho đến khi cây lớn và cây đang nuôi trái luôn. Mình muốn cây dưa mình nó lớn nhanh thì tầm 5 ngày mình tưới phân NPK cho cây một lần. Còn cái cây mình nó phát triển nhanh quá rồi thì 7 ngày đến 10 ngày mình tưới phân NPK một lần cũng được. Và cái chậu này nó bị nghẹt cái lỗ thoát nước cho nên thoát nước hơi chậm. Cái chậu trồng dưa lưới thì mọi người đục lỗ hơi to một chút nha, đừng có để nước nó đọng bên trong nha. Nước mà đọng bên trong là cây dưa lưới mình sẽ bị vàng lá và nó không có lớn được đâu. Bây giờ mình sẽ quay ngược lại lúc cây dưa hấu còn nhỏ, mình chia sẻ mọi người cách phòng bệnh cho cây dưa nha. Và khi cây dưa hấu được khoảng 3 đến 4 lá thật thì mình bắt đầu phun phòng bệnh cho cây được rồi. Mọi người thấy mình có 3 cây dưa hấu bị vàng lá không? Là do cái chậu mình nó thoát nước không tốt đó. Và mấy nay mưa nhiều nữa. Cây bị vàng lá do bị ứ nước thì sau khi mình đục lỗ thoát nước tốt cho chậu thì những lá sau nó ra nó sẽ không còn bị vàng nữa. Trên cây dưa thường sẽ có 2 nhóm côn trùng gây hại. Cái nhóm mà cắn phá lên bộ lá như bọ chỉ, rầy, rệp, nhện đỏ thì thuộc nhóm côn trùng hút chích. Với cái nhóm côn trùng hút chích này thì mọi người có thể sử dụng chế phẩm sinh học BioB hoặc là thuốc sinh học Radian Còn mình thì đang dùng thuốc Movento của hãng Bayer. Để phòng bệnh đúng quy trình thì tầm 7 đến 10 ngày mình sẽ phòng bệnh một lần. Còn nếu như vườn nhà mình thấy cây khỏe rồi, cây phát triển tốt, không có sâu bệnh gì hết thì tầm 10 ngày, 20 ngày mình phun phòng bệnh cho cây một lần cũng được. Và cách pha thuốc Mento này thì 1 ml thuốc mình sẽ pha với 2 lít nước phun cho cây con. Còn cây lớn thì mình sẽ pha 1 ml thuốc pha với 1 lít nước. Khi pha thuốc Mento này thì mọi người phải pha cho đúng hướng dẫn nha. Mọi người pha đúng thì cây nó sẽ sạch mầm bệnh và nó sẽ phát triển rất là tốt, cây nó mập mạp nữa. Còn nếu như mọi người pha dư thuốc thì cây của mình sẽ bị xoăn ngọn nha. Cây dưa rất dễ bị héo xanh và chết đột ngột nếu như mọi người chỉ phòng bệnh trên lá thôi mà không phòng bệnh dưới bộ rễ. Xử lý đất là khâu phòng bệnh ban đầu, trong quá trình trồng thì mình cần phải phòng bệnh thêm. Video tới thì mình chia sẻ mọi người cách phòng bệnh trong đất, cách thụ phấn sao cho cây dưa hấu ra nhiều trái và cách bón phân làm sao để cho trái dưa hấu nhanh to. Do cái thời lượng video này nó quá dài, gần 40 phút luôn, nên mình phải chia cái video này ra làm 2 phần. Mọi người xem xong phần 1 thì mình cũng tranh thủ đăng luôn phần 2 để mọi người biết cách trồng dưa hấu nha. Trong quá trình làm video có gì thiếu sót thì mọi người hãy nói cho mình biết dưới phần bình luận, mình sẽ khắc phục trong những video tới. Mình xin cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian xem hết video. Hẹn gặp lại mọi người trong những video mới đầy đủ và chi tiết hơn.